Xin chào các anh em. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tập đệm hát một ca khúc rất nổi tiếng của nhạc sĩ Đoàn Chuẩn Từ Linh, Gửi Gió Cho Mây Ngàn Bay ở giọng nam với chủ âm Rê Trưởng. Chúng ta sẽ đệm tiết tấu Silo Rock ở nhịp 4/4. Bài hát này khi đệm mộc với một đàn guitar sẽ không có đoạn intro, bởi với 4 câu hát đầu tiên, chúng ta sẽ đệm rải các hạp âm và thể hiện một cách tự do khi nó gắn liền với từng câu chữ ở trong bài. Đầu tiên, chúng ta sẽ rải tự do chủ âm Rê Trưởng. Với bao tà áo xanh, hợp âm pha thăng thứ. Đây mùa thu, son major 7, hoa lá tàn, si thứ, hàng cây, hợp âm đô 7 át 13, và Thắng sẽ gọi tắt là đô 7 13, sẽ gắn liền với chữ cây. Chúng ta sẽ thể hiện bằng cách bật cùng lúc hợp âm này. Hàng cây đứng hững hờ. Sau đó chúng ta sẽ rải si 7 với chữ đứng và hững hờ với mi thứ. Lá vàng, hai hợp âm sẽ đi liền với chữ lá vàng, đó là pha thăng 7. Lá vàng, si thứ, từng cánh, hợp âm mi 7 9, và Thắng sẽ gọi là mi 9, gắn liền với chữ từng cánh. Từng cánh rơi, ngay chữ rơi chúng ta đệm ngắt, hợp âm Rê Trưởng bát pha thăng. Hợp âm này chỉ 3 nốt mà thôi, nốt pha thăng, nốt là và nốt rê. Rơi từng cánh, rơi từng cánh, chúng ta về hợp âm pha trưởng. Từng cánh rơi xuống, rơi chúng ta rải mi thứ, xuống la 7 át 13, và Thắng sẽ gọi là la 7 13. Rơi xuống âm thầm la 7 trên đất xưa. Và rồi chúng ta sẽ hát gửi gió. Chúng ta sẽ vào đoạn phiên khúc 1, đệm Silo Rock có tempo bắt đầu bằng hợp âm Rê major 7. Đoạn phiên khúc 1 sẽ có 4 câu hát và mỗi ô nhịp sẽ có 2 hợp âm. Thì cái hợp âm thứ 2 trong ô nhịp đó chúng ta xem như đệm trước hát sau, bằng cách chúng ta sẽ nhẩm 2 3 và rồi chúng ta sẽ hát tiếp. Với câu hát đầu tiên, gửi gió 2 3 cho mây ngàn bay. Ô nhịp đầu tiên sẽ gồm có Rê major 7 và si thứ 7. Sau đó chúng ta sẽ hát cho mây ngàn bay để chúng ta qua ô nhịp tiếp theo với hợp âm mi thứ. Ngàn bay 2 3. Và chúng ta tiếp tục nhẩm 2 3 để qua hợp âm mi thứ át 9 nằm ở phách 3 và phách 4. Hợp âm này sẽ đệm trước hát sau. Người bướm muôn màu. Ô nhịp tiếp theo chúng ta sẽ có hai hợp âm, nó gắn liền với câu gửi bướm. Hợp âm la 7 9 và Thắng sẽ gọi tắt là la 9. Muôn màu la 7. Gửi bướm
tiên sẽ là Re major 7. Và rồi chúng ta nhậm 2, 3 để chúng ta qua hợp âm Re 7, Bát Đô sẽ đệm trước hát sau. Về hoa Re 7, Bát Đô. Gửi thêm ánh trăng. Ở câu hát tiếp theo sẽ gồm hai hợp âm trong ô nhịp này. Gửi thêm son trưởng bát si. Ánh trăng son thứ bát si dáng. Chúng ta sẽ qua ô nhịp tiếp theo. Màu xanh Rê trưởng, nhưng các anh em sẽ bát la, nó gắn với chữ màu xanh. Màu xanh lá thư. Ở phách 3 và phách 4, hợp âm son thăng thứ 7, dáng 5. Gồm có son thăng, si, rê, fa. Thế bấm này sẽ rất khó đối với một số anh em. Và trong bài này sẽ gắn với cái câu lá thư. Lá thư về đây. Sau đó chúng ta qua ô nhịp tiếp theo, hợp âm đầu tiên son 6. Hợp âm này cũng rất dễ, chúng ta chỉ việc bát son trên dây 6 ngăn 3 đi kèm với 3 dây ở dưới. Hợp âm son 6 sẽ gắn liền với chữ về đây. Về đây với thu. Với thu chúng ta qua phách 3 và 4 với hợp âm mi 7. Với thu trần gian 2 3 4. Trần gian chúng ta về ô nhịp cuối cùng trong đoạn phiên khúc 1 với hai hợp âm. Đầu tiên là la 7 và tiếp theo sẽ là hợp âm la 9 sút 4. Trần gian người gió. Và chúng ta tiếp tục đệm hát đoạn phiên khúc 2. Các hợp âm ở đoạn phiên khúc 2 nó chỉ khác phiên khúc 1 ở câu thứ 4 mà thôi, còn lại giống nhau. Bây giờ Thắng sẽ minh họa lại hợp âm ở đoạn phiên khúc 1. Thắng sẽ đệm hát bằng cách xướng âm. La la fa re si mi la si la mi do fa si son la son la fa. Giống với phiên khúc 1, tới chỗ này gắn liền với chữ ái ân. Chỉ còn lại câu cuối cùng nó khác với phiên khúc 1. Về đôi chúng ta qua son 6. Mắt như la 7. Để chúng ta quay về chủ âm rê trưởng kết thúc đoạn phiên khúc 2 với chữ hồ thu. Về đôi mắt như hồ thu. 2 3 4 kết thúc đoạn phiên khúc 2, chúng ta về rê trưởng phách 3 và phách 4. Chúng ta sẽ qua rê 7 để chúng ta dẫn qua hợp âm son trưởng, là hợp âm đầu tiên ở đoạn điệp khúc. Đây sẽ là hợp âm chúng ta đệm trước rồi mới hát
bởi cái câu hát Thấy hối tiếc nhiều. Chúng ta sẽ hát từ phách thứ hai. Một, thấy hối tiếc nhiều. Tiếc nhiều, chúng ta qua ô nhịp tiếp theo với hai hợp âm. Đầu tiên sẽ là la bảy bát son gắn với chữ tiếc nhiều. Tiếc nhiều thuyền đã. Hợp âm thứ hai, pha thăng bảy gắn liền với chữ thuyền đã. Thuyền đã sang bờ. Sang bờ, chúng ta có hợp âm si thứ phách 3 và phách 4. Các anh em nhả cái nốt si này ra để chúng ta chỉ bấm vào nốt pha thăng trên dây 1 ngăn 2. Đồng thời chúng ta sẽ bắt là hợp âm si thứ 7 bắt là, nó sẽ gắn với cái câu đường về không lối, để chúng ta qua ô nhịp sau đó. Sang bờ là si thứ nha. Sang bờ đường về không lối. Không lối, hợp âm son thăng thứ 7 11 đầy đủ 4 phách. Không lối dòng đời trôi đã. Ô nhịp này chúng ta sẽ có hạ âm pha thăng thứ gắn liền với chữ dòng đời. Trôi đã, hợp âm si 7. Dòng đời trôi đã về chiều mà lòng mến. Ô nhịp tiếp theo chúng ta sẽ có hai hợp âm. Đầu tiên sẽ là mi thứ với chữ về chiều. Sau đó chúng ta qua hợp âm mi thứ 9 bát rê. Nó gắn liền với chữ mà lòng mến. Mi thứ 9 bát rê. Thắng sẽ làm lại ô nhịp này nha. Về chiều mà lòng mến còn nhiều. Còn nhiều. Chúng ta qua ô nhịp tiếp theo ở hai phách đầu tiên. Hợp âm la trưởng bát đô thăng. Còn nhiều đập gương xưa. Ở phách 3 chúng ta rải son trưởng bát si. Phách thứ 4 chúng ta rải la 7. Đập gương xưa tìm bóng 2 3 4. Tìm bóng, chúng ta trở về rê trưởng và rê major 7. Ô nhịp này có hợp âm. Tìm bóng. Và chúng ta qua ô nhịp tiếp theo. Đệm trước hát sau với hợp âm si thứ. Si thứ đầy đủ một ô nhịp nha. Nhưng thôi tiếc mà chi. Tiếc mà chi, chúng ta qua ô nhịp tiếp theo với hợp âm đô thăng thứ 7 11. Mà chi chim rồi bay. Pha thăng thứ. Rồi bay anh rồi đi. Son major 7. Ô nhịp tiếp theo. Đường chân pha thăng thứ. Quên lỗi cũ si 7. Người đời mi thứ. Xa cách mãi là 9 số 4. Xa cách mãi tình trần khôn. Tình trần khôn, chúng ta trở lại hợp âm la 7 bát son. Tình trần khôn hàn gắn la 7. Thương lòng 2 3. Người gió thương lòng. Chúng ta kết thúc đoạn điệp khúc với chủ âm rê trưởng ở hai phách đầu tiên. Rồi phách 3 và phách 4 chúng ta có hợp âm la 9 suốt 4 để chúng ta hát quay lại liền với đoạn phiên khúc cuối bài. Thương lòng người gió cho mây ngàn bay. Phần hợp âm ở đoạn
giống y chang như đoạn phiên khúc 2 mà Thắng đã hướng dẫn các anh em thì Thắng không cần phải chi tiết nữa. Thấy ngôi tiếc nhiều thuyền đã sang bờ, đường về không lối, dòng đời trôi đã về chiều mà lòng mến còn nhiều, đập hương xưa tìm bóng. Nhưng thôi tiếc mà chi, chim rồi bay, anh rồi đi, đường trần quên lỗi cũ, đời đời xa cách mãi, tình trần hôn hàn gắn thương lòng. La la fa re si mi, la si la. Son là pha, son pha si mi, pha mi si re. Sau khi đệm hát một lần bài, chúng ta sẽ vào đoạn giang tấu và các anh em sẽ đánh giai điệu của phiên khúc 1. La la, hợp âm re major 7 giống như lúc đệm hát. Nốt giai điệu là nốt lá thì chúng ta thêm ngón út vào nốt lá ở đây. La la, chúng ta qua si thứ giống như khi đệm hát đó. Fa re mi, mi thứ và mi thứ ách chín. Fa re mi, la si, la si, nốt si trong hợp âm la chín. La si, la mi đô fa. Phách 3 và phách 4 chúng ta qua hợp âm re 7 bát đô để đệm trước hát sau. Fa si son, cười thêm ánh trăng. Chỗ này hai hợp âm son trưởng bát si. Si son la son, son thứ bát si dáng. Si son la son la fa, re trưởng bát la son fa. Cái chỗ khó nhất đó là son thăng thứ 7 giáng 5, nốt giai điệu là nốt pha thăng. La fa re trưởng bát la son fa si mi, son sáu fa mi, mi bảy si mi, gửi gió. Và sau đó các anh em sẽ đệm hát tiếp từ phiên khúc 2 trở đi cho đến hết bài. Và ở outro thì chúng ta sẽ đệm hát quay lại 4 câu hát đầu tiên để chúng ta ao luôn. Và chúng ta sẽ ao rơi xuống bằng hợp âm la 7-13, âm thầm la 7 trên đất xưa.
ta outro đơn giản như vậy, bằng hợp âm, rê trưởng. Xin chúc các anh em thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các anh em trong những video tiếp theo của Thắng Trần.